Giá vàng ngày 18 tháng 1 năm 2026 duy trì ở mức cao lịch sử, thị trường chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Chưa bao giờ trong nhiều thập kỷ qua, giá vàng tại Việt Nam lại duy trì ở vùng đỉnh cao lịch sử trong thời gian dài như hiện nay. Đáng chú ý hơn, dù đã liên tục lập kỷ lục mới, thị trường vàng vẫn chưa phát đi tín hiệu cho thấy đà tăng đã chấm dứt. Ngày 18 tháng 1 năm 2026, khi nhiều thị trường tài chính toàn cầu bước vào trạng thái nghỉ cuối tuần, vàng vẫn là tâm điểm chú ý, phản ánh rõ nét những bất ổn sâu sắc của kinh tế và địa chính trị thế giới. Sáng Chủ nhật ngày 18 tháng 1, thị trường vàng trong nước ghi nhận mặt bằng giá cao nhất từ trước đến nay. Tại các doanh nghiệp kinh doanh vàng lớn, giá vàng miếng SJC được niêm yết phổ biến ở mức 160,8 đến 162,8 triệu đồng một lượng, mua, bán, tăng khoảng 3 triệu đồng một lượng so với cuối tuần trước. Chỉ trong vòng 2 tuần ngắn ngủi, mỗi lượng vàng miếng đã tăng thêm khoảng 10 triệu đồng, một mức tăng đủ lớn để buộc nhiều nhà đầu tư phải nhìn lại vai trò của vàng trong việc bảo toàn tài sản. Với diễn biến này, giá vàng miếng SJC chỉ còn cách mức đỉnh lịch sử 163,5 triệu đồng một lượng thiết lập ngày 14 tháng 1, một khoảng rất nhỏ, cho thấy thị trường không hề xuất hiện làn sóng bán tháo mà ngược lại đang hình thành vùng giá cao mới. Song hành với vàng miếng, vàng nhẫn 99,99% và vàng trang sức cũng ghi nhận diễn biến tăng mạnh, thậm chí có phần vượt nhịp trong ngắn hạn. Sáng ngày 18 tháng 1, nhiều thương hiệu lớn như SJC, Doji, P&J, Bảo Tín Minh Châu đồng loạt niêm yết giá vàng nhẫn quanh vùng 157 đến 162,8 triệu đồng một lượng, tùy từng thương hiệu và khu vực. So với cuối tuần trước, giá vàng nhẫn tăng trung bình gần 3 triệu đồng một lượng. Đáng chú ý, trong 2 tuần gần đây, biên độ tăng của vàng nhẫn thậm chí còn cao hơn vàng miếng SJC, điều hiếm gặp trong các chu kỳ trước. Giới phân tích cho rằng xu hướng này xuất phát từ nhu cầu tích trữ vàng vật chất trong dân tăng mạnh, tâm lý ưu tiên vàng nhẫn vì tính linh hoạt và dễ mua bán, cùng với dòng tiền nhỏ lẻ tham gia thị trường ngày càng nhiều. Những yếu tố này đang góp phần đưa vàng nhẫn trở thành điểm sáng trong làn sóng tăng giá hiện tại. Dù giá vàng trong nước sáng ngày 18 tháng 1 gần như đi ngang so với phiên trước, song diễn biến này không bị xem là tín hiệu tiêu cực. Ngược lại, nhiều chuyên gia đánh giá việc giá vàng duy trì ổn định ở vùng đỉnh sau chuỗi tăng mạnh là dấu hiệu của một xu hướng khỏe. Thị trường đang bước vào giai đoạn nghỉ kỹ thuật, hấp thụ lực chốt lời ngắn hạn và chờ thêm tín hiệu mới từ thị trường quốc tế. Tại các cửa hàng vàng, giao dịch có phần trầm lắng hơn so với những ngày cao điểm, song lực nắm giữ vẫn chiếm ưu thế rõ rệt. Người dân không còn tâm lý bán ra khi giá cao mà có xu hướng giữ vàng như một tài sản phòng thủ dài hạn trong bối cảnh nhiều rủi ro khó lường. Trong khi thị trường trong nước tạm lắng, giá vàng thế giới lại tiếp tục gây ấn tượng mạnh. Chốt phiên cuối tuần, giá vàng quốc tế đóng cửa quanh mức 4.596 USD ounce, tăng tổng cộng 85 USD ounce so với tuần trước, đánh dấu tuần tăng mạnh thứ hai liên tiếp. Cao nhất trong tuần được ghi nhận vào ngày 14 tháng 1 khi giá vàng vươn lên 4.640 USD ounce. Dù sau đó chịu áp lực chốt lời và lùi nhẹ khỏi mốc 4.600 USD ounce, nhưng xét trên tổng thể, vàng vẫn giữ được vùng giá rất cao. Theo giới phân tích, việc giá vàng chưa thể bứt phá dứt khoát qua mốc 4.600 đô la Mỹ không phản ánh sự suy yếu của xu hướng, mà chủ yếu đến từ hoạt động chốt lời ngắn hạn, kỳ nghỉ cuối tuần kéo dài tại Mỹ và tâm lý thận trọng của nhà đầu tư trước các dữ liệu kinh tế sắp công bố. Tính theo tỷ giá niêm yết của Vietcombank, giá vàng thế giới hiện quy đổi khoảng 146,2 triệu đồng một lượng, thấp hơn giá vàng miếng SJC trong nước khoảng 16,6 triệu đồng một lượng. Mức chênh lệch lớn này tiếp tục duy trì trong thời gian dài, phản ánh những đặc thù riêng của thị trường vàng Việt Nam như nguồn cung vàng miếng hạn chế, cơ chế quản lý đặc thù và nhu cầu tích trữ nội địa ở mức cao. Trong bối cảnh hiện tại, nhiều chuyên gia cho rằng khả năng thu hẹp nhanh khoảng cách giữa giá vàng trong nước và thế giới là không cao, trừ khi có những thay đổi đáng kể về chính sách hoặc nguồn cung. Đà tăng mạnh của vàng quốc tế thời gian qua được hỗ trợ bởi nhiều yếu tố nền tảng. Trước hết là những bất ổn địa chính trị vẫn lan rộng tại nhiều khu vực, khiến vàng tiếp tục giữ vai trò là tài sản trú ẩn an toàn hàng đầu. Bên cạnh đó, nỗi lo về triển vọng kinh tế toàn cầu, tăng trưởng chậm lại, nguy cơ suy thoái cục bộ cùng với chính sách tiền tệ khó đoán của các ngân hàng trung ương đang thúc đẩy dòng tiền tìm đến vàng như một bến đỗ an toàn. Trong bối cảnh thị trường chứng khoán và tiền số biến động mạnh, vàng trở thành lựa chọn cân bằng rủi ro, đặc biệt với các quỹ đầu tư lớn và nhà đầu tư dài hạn. Khảo sát mới nhất của Kitco News cho thấy tâm lý thị trường vẫn nghiêng mạnh về xu hướng tăng. Tại phố Wall,
Trong số 16 chuyên gia phân tích tham gia khảo sát, 50% dự báo giá vàng sẽ tiếp tục tăng, 25% cho rằng giá có thể điều chỉnh giảm, số còn lại nhận định thị trường đi ngang. Trong khi đó, tại phố Main, kết quả khảo sát 268 nhà đầu tư cá nhân cho thấy tới 78% tin rằng giá vàng sẽ tăng tiếp, chỉ 11% dự báo giảm và 11% cho rằng đi ngang. Sự khác biệt này phản ánh nhà đầu tư cá nhân đang cực kỳ lạc quan, còn giới phân tích chuyên nghiệp dù thận trọng hơn nhưng vẫn nghiêng về kịch bản tích cực. Theo ông Jim Wyckoff, nhà phân tích cấp cao của Kitco, vàng và bạc vừa trải qua một tuần giao dịch rất mạnh với việc liên tục thiết lập các mốc cao kỷ lục mới. Về mặt kỹ thuật, ông cho rằng ngưỡng kháng cự quan trọng tiếp theo của vàng kỳ hạn tháng 2 năm 2026 nằm quanh mức 4.750 USD ounce. Nếu vượt qua được mốc này, thị trường có thể bước vào một pha tăng mới mạnh mẽ hơn, dù những rung lắc ngắn hạn là điều khó tránh khỏi khi giá đang ở vùng quá mua. Nhìn về ngắn hạn, các chuyên gia nhận định những dữ liệu kinh tế như lạm phát hay tăng trưởng có thể gây ra các nhịp biến động trong thời gian tới. Tuy nhiên, yếu tố dẫn dắt xu hướng dài hạn của vàng vẫn là bất ổn địa chính trị và tâm lý trú ẩn của dòng tiền. Chừng nào những rủi ro toàn cầu còn tồn tại, giá vàng nhiều khả năng vẫn trụ vững ở vùng cao và không loại trừ khả năng tiếp tục thử thách các mốc kỷ lục mới. Dù vậy, nhà đầu tư được khuyến nghị giữ sự thận trọng, tránh tâm lý đu đỉnh, phân bổ vốn hợp lý và chuẩn bị sẵn sàng cho những nhịp điều chỉnh bất ngờ của thị trường. Ngày 18 tháng 1 năm 2026 có thể không phải là phiên vàng tăng sốc, nhưng lại là một dấu mốc quan trọng khi kim loại quý này đã đứng vững trên đỉnh lịch sử. Giữa một thế giới đầy biến động và bất định, vàng tiếp tục khẳng định vị thế không chỉ là kim loại quý, mà còn là thước đo niềm tin của nhà đầu tư toàn cầu. Và có lẽ, câu hỏi lớn nhất lúc này không còn là giá vàng có đang quá cao hay không, mà là liệu mức đỉnh hôm nay có trở thành nền giá mới cho tương lai hay không. Cảm ơn bạn đã xem video. Đừng quên đăng ký kênh để cùng chúng tôi khám phá thêm nhiều nội dung thú vị và hữu ích.